Chào mừng các bạn và các anh chị đã đến với kênh YouTube của bác sĩ Nhân Da Liễu. Với mong muốn giới thiệu và chia sẻ một số kiến thức về da, bệnh của da, cách điều trị và chăm sóc, đồng thời học tập, trao đổi và chia sẻ một số vấn đề liên quan đến thẩm mỹ da nội khoa và đặc biệt là cập nhật các chuyên đề mới trong Da Liễu. Nếu thấy nội dung kênh hay và hữu ích, mình xin nhận được sự ủng hộ từ các anh chị và các bạn. Nào, giờ chúng ta sẽ đến với chủ đề hôm nay nhé. Xin chào thầy, các bạn và các anh chị đồng nghiệp. Thì hôm nay em xin được trình bày chuyên đề về lợi ích của melatonin trong điều trị và chăm sóc da thẩm mỹ. Thì như mọi người đã biết, melatonin thì cái ứng dụng thường xuyên nhất của nó đó là được sử dụng giống như một viên kẹo để chống điều trị căn bệnh mất ngủ. Tuy nhiên thì trong thời gian gần đây thì melatonin người ta được nghiên cứu là nó có ứng dụng trong điều trị và chăm sóc da thẩm mỹ, bởi vì bản thân nó là một chất chống oxy hóa rất là mạnh. Ngoài ra thì nó có khả năng là cải thiện và điều hòa rất là nhiều cái cơ quan, các bộ phận của da, ví dụ như là nang lông, ví dụ như là các tế bào hắc tố, vân vân. Vì vậy trong cái chuyên đề này thì em sẽ làm rõ các cái vấn đề về lợi ích của melatonin trong điều trị và chăm sóc da thẩm mỹ hơn. Về mục tiêu thì có 3 mục tiêu chính mà em muốn trình bày. Thứ nhất đó là trình bày tổng quan về melatonin. Thứ hai là trình bày về lợi ích của melatonin đối với điều trị và chăm sóc da thẩm mỹ. Thứ ba đó là cập nhật các cái tình hình nghiên cứu và ca lâm sàng về lợi ích của melatonin trong điều trị và chăm sóc da thẩm mỹ. Rồi bám theo cái chuyên đề, mục tiêu của chuyên đề thì có 3 nội dung, em chia làm 3 phần. Thứ nhất là phần 1 là tổng quan, phần 2 là lợi ích của melatonin và phần 3 là cập nhật các nghiên cứu liên quan đến chuyên đề. Phần đầu tiên là về tổng quan về melatonin. Thứ nhất đó là về tên gọi của melatonin. Thì tên gốc của melatonin là 5-methyl-acetyltryptamine. Về lịch sử thì melatonin lần đầu tiên được phát hiện vào năm 1958 bởi Aaron Lerner, khi ông phân lập được cái hormone này từ tuyến tùng của bò. Về bài tiết thì nguồn gốc bài tiết của melatonin chủ yếu là từ tuyến tùng. Tuy nhiên ngoài ra thì nó còn nhiều ở vị trí khác nữa. Thì ở đây em sẽ phân tích rõ cho mọi người thấy. Thì tuyến tùng vẫn được xem là cái cơ quan chính bài tiết melatonin. Tuy nhiên ngoài ra thì người ta còn thấy nó được tổng hợp ở nhiều vị trí khác trong cơ thể. Ví dụ như từ da, từ đường tiêu hóa, từ võng mạc, từ tủy xương và cũng như từ các tế bào máu như tế bào lympho, tiểu cầu, vân vân. Về cấu tạo hóa học thì trên đây em sẽ cho mọi người thấy một cái hình về cấu tạo của melatonin. Thì ta thấy là nó là một cái hợp chất có vòng, nó có hợp chất cấu tạo vòng. Về tổng hợp melatonin thì nó sẽ trải qua rất là nhiều bước. Với cái chất đầu tiên của nó đó là một cái axit amin tryptophan được cơ thể hấp thụ vào thì qua đường ăn uống, thì qua quá trình tổng hợp nó qua rất là nhiều hóa chất trung gian, ví dụ như 5-hydroxy tryptophan, serotonin, N-acetyl serotonin, và đến cuối cùng thì nó sẽ tổng hợp thành melatonin. Thì trong quá trình tổng hợp melatonin thì ta thấy là nó có sự hiện diện của rất là nhiều các cái enzyme mà để xúc tác cho cái quá trình tổng hợp này. Thì đây là cái sơ đồ này là quá trình tổng hợp điển hình của melatonin ở tuyến tùng. Về điều hòa bài tiết của melatonin thì có 3 cơ chế điều hòa bài tiết chính của melatonin. Thứ nhất đó là điều hòa bài tiết theo nhịp ngày đêm, bởi vì theo các nghiên cứu người ta thấy melatonin nó là một cái hormone giữ vai trò điều hòa đồng hồ sinh học của cơ thể. Thì cái điều hòa như thế nào thì tới slide tiếp theo mình sẽ làm rõ hơn. Thứ hai đó là sự bài tiết, nó điều hòa bởi sự bài tiết của noradrenergic và neuropeptidenergic đến tuyến tùng. Thì cái sự bài tiết của noradrenergic nó sẽ đến tuyến tùng, nó sẽ làm tăng cường AMP vòng và dẫn đến làm tăng bài tiết melatonin. Ngoài ra thì sự bài tiết của melatonin nó còn thay đổi theo giai đoạn trong đời sống của thì bởi vì chúng ta biết là cơ thể con người thì nó sẽ trong quá trình sinh sản và phát triển thì cái nhịp bài tiết, cái nhịp sinh học về giấc ngủ nó sẽ thay đổi, mà do melatonin thì điều hòa theo nhịp ngày đêm, cho nên cái sự bài tiết của melatonin nó cũng sẽ thay đổi theo giai đoạn trong quá trình phát triển của cơ thể. Ở đây thì em có cho một cái sơ đồ ở đây là về cái nồng độ của melatonin theo cái thời gian trong ngày. Thì mọi người có thể thấy là ở cái vùng tô màu đen ở đây thì đây là một cái vùng mà là về bóng tối, thì chúng ta thấy là nồng độ của melatonin tăng cao. Thì cái cơ chế rõ nó là
Bởi vì khi mà bóng tối xuất hiện thì nó sẽ kích thích cái nhân siêu vi của vùng hạ đồi, thì nó sẽ kích thích tuyến tùng, bài tiết ra các chất để kích thích tuyến tùng, bài tiết ra melatonin. Về dược động học của melatonin thì về chuyển hóa melatonin được chuyển hóa chính ở gan thông qua các cái hệ thống cytochrome T450, cytochrome T12A2, và ở gan thì nó sẽ trải qua quá trình 6 hydroxy hóa để tạo thành một cái sản phẩm chính, đó là 6 hydroxy melatonin. Sau đó từ cái sản phẩm này thì nó sẽ liên hợp với axit sulfuric là chủ yếu 90%, hoặc là axit glucuronic 10%, và sau đó cuối cùng thì được thải trừ qua nước tiểu hoàn toàn. Và cái sản phẩm chính của nó khi mà thải trừ nước tiểu đó là 6 sulfatoxy melatonin. Quá trình bài tiết thì nó bài tiết tại thận, cái chất nó bài tiết đó là 6SM là chủ yếu. Ngoài ra đó là dược động học chung, thì ở đây em sẽ phân tích thêm dược động học riêng của từng loại bài và bào chế của nó. Thứ nhất đó là ở dạng tiêm đường tĩnh mạch, thì ở cái dạng này melatonin nó sẽ phân bố nhanh trong huyết tương sau 0,5 đến 5,6 phút, và bởi vì mình tiêm thẳng trực tiếp qua đường tĩnh mạch cho nên nó sẽ không chuyển hóa qua gan, và sinh khả dụng của nó sẽ là 100%. Thứ hai đó là thông qua melatonin dạng đường uống, thì nồng độ đạt đỉnh của nó là sẽ trong vòng 60 phút và giảm dần sau 2 pha. Ở một cái nghiên cứu trên 4 nam tình nguyện viên khỏe mạnh thì người ta thấy sinh khả dụng của nó là nằm trong khoảng 10 đến 56%, trung bình là 33%, mà thời gian bán thải trung bình của nó là 47 cộng trừ 3 phút. Và một cái dạng bào chế mới mà mọi người rất quan tâm gần đây đó là dạng đường bôi, thì nó sẽ đạt được nồng độ ở da cao hơn so với đường toàn thân, không chuyển hóa qua gan. Tuy nhiên người ta thấy có một cái nhược điểm là nó vẫn làm tăng nồng độ melatonin trong huyết thanh trong vòng 8 đến 24 giờ sau khi bôi. Khi mà người ta thử nghiệm với dạng dung dịch trộn với ethanol và cái dạng cream, thì đây cũng là một trong những cái khuyết điểm về dạng bào chế dạng đường bôi tại chỗ của melatonin. Về cơ chế tác dụng của melatonin thì ở đây có một cái sơ đồ, một cái hình ở đây, thì cơ chế tác dụng của nó thông qua chủ yếu là các cái thụ thể của melatonin ở tế bào. Nó có hai nhóm thụ thể, đó là thụ thể ngoại bào và nội bào. Thụ thể melatonin ở ngoại bào thì chúng ta sẽ thấy nó gồm hai thụ thể là MT1 và MT2 nằm ở trên màng tế bào. Thì khi mà melatonin, các cái hạt xanh xanh này gắn kết vào thụ thể MT1, MT2, nó sẽ kích hoạt protein G gắn với nó và gây cái vàng vàng ở đây, thì nó sẽ hoạt hóa adenine cyclase, và nó sẽ ức chế adenine cyclase và dẫn đến là giảm tổng hợp AMP vòng. Còn đối với con đường nội bào thì khi nó sẽ kích thích cái thụ thể MT3 là cái thụ thể màu vàng ở đây, màu vàng hình trái tim ở đây, thì nó sẽ gắn vào thụ thể này, thì thụ thể này có đặc tính của một enzyme quinone reductase và nó sẽ gây thủy phân phosphor inositide. Và ngoài ra thì nó còn một cái họ thụ thể trong nhân nữa, hai họ thụ thể trong nhân đó là RZR và ROR. Về cơ chế của melatonin trên cái thụ thể này thì chưa có rõ. Về chỉ định của melatonin thì melatonin hiện nay FDA chỉ xem nó là một cái loại thực phẩm chức năng, cho nên là FDA không quản lý và cũng không chấp thuận chỉ định cho bất cứ bệnh lý nào. Thì dưới đây là một số chỉ định mà ở dưới dạng off label, tức là mình vẫn có thể cho chỉ định cho bệnh nhân nhưng mà không được FDA chấp thuận. Thì chỉ định chính của nó là mất ngủ. Ngoài ra thì có một số chỉ định khuyến nghị của nó thì là cũng một số vấn đề liên quan đến mất ngủ. Ngoài ra có chấn thương sọ não sau chấn thương và rối loạn thoái hóa thần kinh. Ngoài ra còn rất là nhiều các ứng dụng đang nghiên cứu khác, ví dụ như ung thư, rối loạn chuyển hóa, các bệnh lý tim mạch, tâm thần kinh, hội chứng đau, các vấn đề về sinh sản và đường tiêu hóa. Các cái chống chỉ định của melatonin thì các chống chỉ định này nó chỉ mang tính tương đối thôi. Thứ nhất là ở phụ nữ có thai, lý do là do không có đủ bằng chứng an toàn của melatonin trên phụ nữ có thai. Thứ hai đó là về các bệnh lý ở gan và thận, bởi vì bệnh nhân, ví dụ như bệnh nhân đang lọc máu thì không có thể thanh thải đầy đủ được melatonin. Đối với những bệnh nhân suy gan thì giảm chức năng chuyển hóa thuốc, tuy nhiên thì cái nguy cơ của nó thấp thôi. Thứ ba là bệnh lý tự miễn, bởi vì trong các nghiên cứu người ta thấy melatonin nó kích thích cái chức năng miễn dịch, cho nên nếu sử dụng trong các bệnh lý tự miễn thì nó có thể làm nặng hơn tình trạng bệnh. Về tác dụng phụ của melatonin thì chủ yếu đa số là trên tâm thần kinh, đó là ngủ ngày, nhức đầu, buồn ngủ. Ngoài ra thì còn có buồn nôn.
Về tương tác thuốc thì melatonin nó tương tác rất là nhiều loại thuốc. Tuy nhiên các loại tương tác này thì nó chỉ ở mức độ trung bình, tức là mình không phải là hoàn toàn mình không thể sử dụng chung được, nhưng mà mình có thể giảm liều hoặc là hạn chế sử dụng chung. Thì ở đây là có 5 loại tương tác thuốc chính mà em đã liệt kê ở đây, và các cái thuốc mà nó tương tác với melatonin. Ở trong bảng này mọi người có thể tham khảo sau đó. Các chế phẩm của trên thị trường thì em sẽ phân tích nó hai dạng. Thứ nhất đó là dạng uống. Dạng uống của melatonin thì nó có các dạng trên thị trường như là viên nang nồng độ 5mg, viên nang nồng độ 3mg, hoặc là ở dạng kết hợp giữa viên nang nồng độ 3mg và vitamin B6 3mg. Và ngoài ra một cái chế phẩm mà mọi người có thể rất là quan tâm và cũng là trọng tâm của chuyên đề hôm nay, đó là các chế phẩm ở dạng bôi. Thì dạng bôi trên thị trường em tìm hiểu được thì có một số sản phẩm, ví dụ như là ở kem chống nắng này thì nó kết hợp với lại vitamin C, titanium dioxide và zinc dioxide. Còn ở dạng kem dưỡng da thì đây là có melatonin 5% ở dưới dạng hạt liposome. Ở dạng serum thì nó có melatonin kết hợp với lại bakuchinon và vitamin C. Tiếp đó là trên đó là em đã trình bày những cái đặc điểm chung của melatonin. Còn bây giờ là em sẽ đi sâu hơn về cái quá trình tổng hợp, chuyển hóa cũng như là về các cái thụ thể của melatonin trên da. Trước hết thì về tổng hợp melatonin trên da thì ở da người ta nghiên cứu thấy là nó có đầy đủ các cái nguyên liệu để tổng hợp melatonin, giống tương tự như tuyến tùng, và cái con đường sản xuất melatonin ở da người nó tương tự như tuyến tùng. Thì ở đây em có một cái sơ đồ, em thấy nè, nó cũng trải qua những cái bước giống như cái sơ đồ tổng hợp melatonin ở tuyến tùng mà lúc đầu mà em đã chia sẻ. Ngoài ra thì các cái enzyme cần thiết và các sản phẩm trung gian thì nó tìm thấy ở tất cả các cái thành phần chính của da. Thì như mọi người thấy ở đây có các cái hình ảnh này, đây là các cái hình ảnh hóa mô miễn dịch ở tế bào da. Thì ta thấy là các cái chính melatonin và cả các cái enzyme mà xúc tác cho phản ứng tổng hợp của nó thì đều được tìm thấy ở tất cả các vị trí ở trên tế bào da. Bên cạnh đó thì người ta thấy là ở da nó có hệ thống agenetic riêng biệt. Thì như mới nãy nó trình bày, agenetic nó là một hệ thống mà nó sẽ kích thích tổng hợp melatonin. Thì ở da nó có một cái hệ thống riêng biệt luôn, thì nó có khả năng tự làm điều hòa tăng sản xuất melatonin của nó. Ngoài ra thì ở da nó có đặc điểm riêng là các yếu tố khác, ví dụ như tia UV và hệ thần kinh ở da nó cũng tham gia vào vai trò điều hòa tổng hợp melatonin ở da. Về quá trình chuyển hóa melatonin ở da thì chuyển hóa melatonin ở da nó có hai con đường. Thứ nhất là con đường Kinuric và thứ hai là con đường Indolic. Thì con đường Indolic này là con đường cổ điển, nó cũng thông qua các cái enzyme của cytochrome giống như ở gan, và sản phẩm chính của nó là 6 hydroxy melatonin. Về con đường Kinuric thì nó sẽ là một cái con đường khác riêng biệt ở da, nó trải qua xúc tác bởi hai quá trình, một là enzyme, hai là quá trình không enzyme, và với sự xúc tác của tia UV, UVB và ROS ở đây là reactive oxygen species, hay là các cái gốc tự do oxy hóa. Thì nó sản phẩm chính của con đường này là AFMK và AMK. Ở đây là cái sơ đồ làm cụ thể hơn cái hai con đường chuyển hóa melatonin ở da. Thì ta thấy là con đường Indolic là bao gồm A, B, C, D, E. Đây là các con đường Indolic, con đường cổ điển, và sản phẩm chuyển hóa chính của nó là 6 hydroxy melatonin. Còn con đường Kinuric là con đường còn lại. Thì chúng ta thấy là nó có một cái con đường cũng qua các cái phản ứng để tạo thành AFMK và AMK, nhưng nó có những cái con đường khác mà nó thông qua các cái gốc tự do oxy hóa và có thể là tia UVB nữa, để nó cũng tạo ra được hai sản phẩm này. Đây là một cái cơ chế rất là quan trọng để giải thích cái sự khả năng chống oxy hóa mạnh mẽ của melatonin. Thứ ba là em phân tích về các thụ thể của melatonin trên da. Thì thụ thể melatonin trên da nó cũng tương tự như cái tính chất chung của melatonin, thì nó có 3 nhóm thụ thể là ở màng tế bào, ở tế bào chất và ở nhân. Thì thụ thể của melatonin ở màng tế bào thì gồm 2 nhóm thụ thể MT1, MT2. Ở tế bào chất thì gồm thụ thể MT3 và camodulin. Ở nhân thì gồm thụ thể ROR và RZR. Ở trên cái sơ đồ này thì mọi người có thể thấy tất cả các cái nhóm cụ thể của melatonin ở da. Ngoài ra thì có một cái cơ chế em muốn đề cập đến, đó là tia UV khi mà tác động vào da thì nó sẽ sinh ra các cái gốc tự do oxy hóa.
cái gốc tự do oxy hóa này nó sẽ được melatonin điều chỉnh, nhưng mà bản thân nó cũng sẽ thúc đẩy các cái phản ứng tạo thành AFMK là một cái sản phẩm chuyển hóa của nó. Và chính sản phẩm này thì nó cũng sẽ ngăn chặn lại các cái gốc tự do này làm ảnh hưởng, làm tổn thương đến tế bào. Ngoài ra thì thông qua các cái nhóm thụ thể MT1, MT2, camodulin, cái thụ thể quinol reductase 2 này còn nó là thụ thể MT3, và thụ thể nhân ROR thì nó sẽ kích thích hoạt động phiên mã của tế bào, tác động lên kiểu hình và dẫn đến là làm thay đổi chuyển hóa, tín hiệu và hoạt động chống oxy hóa của tế bào. Phần thứ hai cũng là trọng tâm của chuyên đề, đó là lợi ích của melatonin trong điều trị và chăm sóc da thẩm mỹ. Thì em sẽ chia làm hai nội dung. Nội dung thứ nhất đó là lợi ích của melatonin trong điều trị về bệnh lý da thẩm mỹ. Thì điều trị bệnh lý da thẩm mỹ đây em sẽ phân tích các cái lợi ích của melatonin trong điều trị các cái vấn đề mà nó có thể gây ảnh hưởng đến thẩm mỹ của da. Đó là các tình trạng bệnh lý. Thì có thêm tìm hiểu thì melatonin nó có được 4 cơ chế chính. Thứ nhất là melatonin làm giảm tổn thương da do viêm. Thứ hai là melatonin nó điều trị các cái vấn đề về lông và tóc. Thứ ba đó là melatonin nó thúc đẩy quá trình lành thương và tăng cường hàng rào bảo vệ da. Thứ tư là melatonin nó sẽ ức chế quá trình hình thành hạch tố. Thứ nhất là em sẽ trình bày melatonin làm giảm tổn thương da do viêm. Thì đầu tiên thì ta sẽ sơ lược về cái phản ứng viêm và sự sản sinh gốc tự do oxy hóa. Nó sẽ ở đây em có sơ đồ để trải qua hai giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên là giai đoạn tạo gốc O2-. Khi tác nhân xâm nhập vào, ví dụ vi khuẩn, virus, nó sẽ khuyến khích khuếch đại bạch cầu đến thực bào, và khi bạch cầu đến thực bào thì tiết ra các cái chất tiền viêm, nó sẽ tác động ngược lại đến bạch cầu để tạo ra một cái phản ứng tạo ra gốc O2- ở bạch cầu. Đến giai đoạn 2 đó là giai đoạn tạo các gốc oxy hóa, gốc tự do oxy hóa. Thì từ O2- này nó sẽ biến đổi thành HiO2. HiO2 thì xông qua các cái phản ứng nó sẽ tạo ra các cái gốc đó là OH-, HOCl và ONO-. Đây là các gốc oxy hóa rất là mạnh, nó có khả năng gây phá hủy mô, tổn thương tế bào, phóng đại phản ứng viêm, và đặc biệt là kích thích các cái gen liên quan đến phản ứng viêm, đặc biệt là cái gen NF-kappa B. Khi cái gen này mà nó được kích hoạt thì nó sẽ kích thích phiên mã và tổng hợp lên rất là nhiều enzyme, gây tổng hợp rất nhiều cytokine, nó sẽ gây khuếch đại và làm nặng hơn cái phản ứng viêm. Thì cơ chế của melatonin làm giảm tổn thương da do viêm nó là thể hiện qua 4 cơ chế. Thứ nhất đó là loại bỏ trực tiếp các gốc tự do mà em vừa trình bày. Thứ hai đó là làm giảm liên kết của NF-kappa B vào ADN và ngăn cái sự tổng hợp các enzyme và cytokine tiền viêm của nó. Ngoài ra còn hai cơ chế khác nữa, đó là ức chế NLRP3 làm giảm các interleukin tiền viêm, và thứ hai là ức chế cái sự kết dính của bạch cầu vào nội mô mạch máu và sự di chuyển của bạch cầu đến vị trí viêm, thì dẫn đó là nó sẽ cắt đứt luôn cái con đường đầu tiên của quá trình viêm. Cái lợi ích thứ hai đó là melatonin điều trị các vấn đề về lông và tóc. Thì người ta nhận thấy là nang tóc trên da đầu của con người nó cũng có khả năng tổng hợp melatonin, và quá trình này nó cũng được kích thích bởi noradrenaline giống như tiếng tùng. Melatonin nó có khả năng điều hòa và sự phát triển của lông và tóc cách trực tiếp hoặc gián tiếp khi người ta nghiên cứu trên một số loài không phải là người. Melatonin nó có khả năng điều chỉnh đáp ứng của nang lông với estrogen, mà ta biết cụ thể là nó làm giảm biểu hiện của estrogen trong nang lông. Mà ta biết là estrogen thì nó có khả năng thúc đẩy cái quá trình phát triển, các cái giai đoạn phát triển của nang lông thông qua 3 giai đoạn. Thì bởi vậy nếu như ức chế nó thì nó sẽ làm kéo dài cái giai đoạn anagen của nang lông, thì dẫn đến là sợi tóc nó sẽ duy trì lâu hơn, nó lâu bị rụng hơn. Ngoài ra thì melatonin thì được cho là nó kích thích thụ thể NRF2, trong khi cái sự kích thích của NRF2 thì nó ở người nó sẽ chống lại sự ức chế mọc tóc do stress oxy hóa. Một số nghiên cứu trên các cái tình nguyện viên, người ta đã thấy được melatonin bôi tại chỗ nó có thể ức chế sự rụng tóc do cường androgen ở nữ. Ngoài ra thì melatonin nó khiến cho nang lông của một số người mà được hóa trị, điều trị ung thư bằng phương pháp hóa trị thì nó sẽ ít nhạy cảm với cái tổn thương do hóa trị gây ra hơn. Ngoài ra thì một cái câu hỏi mà các nhà nghiên cứu đang đặt ra, bởi vì người ta nhận thấy các cái chu kỳ của nang lông và sắc tố của biểu bì nang lông của con người thì được kiểm soát bởi các protein điều hòa đồng hồ sinh học của cơ thể, trong khi thì melatonin là nó là một cái hormone điều hòa đồng hồ sinh học của trung ương. Bởi vì người ta đặt câu hỏi melatonin nó có thể kiểm soát được quá trình phát triển của lông và sắc tố trên đồng hồ sinh học
ngoại vi hay không. Vai trò thứ tư đó là melatonin, nó thúc đẩy quá trình lành thương và tăng cường rào bảo vệ da thông qua các cơ chế là melatonin và FMK. Trên cái mẫu da người nuôi cấy, nó sẽ kích thích sự biểu hiện của các involurin và keratin 10 và keratin 14, làm tăng hoạt động sinh sản của tế bào sừng trong mẫu da nuôi cấy ex vivo. Ngoài ra thì melatonin nó có thể thúc đẩy quá trình lành vết thương trên da và tăng cường khả năng kháng khuẩn của các loại băng vết thương. Thứ ba đó là trục melatonin ti thể. Là cái khái niệm này là bởi vì melatonin và ti thể nó là hai cái phần gần như là gắn chặt với nhau. Melatonin hiện diện ở ti thể và cũng điều hòa và bảo vệ ti thể. Bởi vậy cái trục melatonin ti thể này nó sẽ chi phối, melatonin nó sẽ hiện vai trò là chi phối sự điều hòa của ti thể đối với đời sống của tế bào biểu bì. Và cái thứ tư đó là do trong cái quá trình lành thương thì nó sẽ tạo ra rất là nhiều gốc tự do oxy hóa, có thể là gây phá hủy mô và làm chậm quá trình lành thương. Cho nên melatonin nó là một chất chống oxy hóa mạnh thì nó cũng sẽ làm tăng cường cái quá trình lành thương hơn. Cơ chế lợi ích thứ tư đó là melatonin ức chế sự hình thành của hắc tố. Thì cơ chế này nó rất phức tạp, nhưng mà nhìn chung là nó chia làm hai cái nhóm chính. Thứ nhất đó là nó ức chế cái sự hình thành hắc tố thông qua việc giảm hoạt động của các tyrosinase, là một cái enzyme thúc đẩy quá trình hình thành hắc tố. Thứ hai đó là nó sẽ ức chế cái sự tăng sinh tế bào hắc tố bằng cách kích thích các thụ thể màng của melatonin, cụ thể là MT1 và MT2. Còn cái cơ chế trực tiếp qua thụ thể màng, nó có hai cơ chế. Thứ nhất là cơ chế trực tiếp qua thụ thể màng MT1 và MT2. Một khi melatonin nó đã liên kết với thụ thể MT1 và MT2 thì nó sẽ kích hoạt một cái dòng thác tín hiệu để kích thích sự biểu hiện của nhiều enzyme chống oxy hóa. Mà bởi vì bản chất của quá trình oxy hóa là nó sẽ gây kích thích cái sự hình thành của sắc tố melanin để làm một cái chất đệm cho các cái chất oxy hóa, các gốc tự do oxy hóa. Cho nên melatonin nó đóng một vai trò quan trọng trong việc duy trì sắc tố của da và nang lông. Thứ hai đó là nó cũng ức chế cái sự kích thích của MT1 và T2, nó sẽ ức chế sự tăng sinh tế bào hắc tố. Ngoài ra thì nó có các cơ chế gián tiếp thông qua thụ thể màng. Đó là thứ nhất đó là nó điều hòa cái sự biểu hiện của thụ thể estrogen trong nang lông. Khi nghiên cứu ở chuột thì bởi vì cái sự kích thích của hormone nội tiết tố của nữ thì nó sẽ gây kích thích hình thành hắc tố, cho nên cái sự điều hòa ức chế cái biểu hiện estrogen ở trong nang lông, nó sẽ ức chế luôn cái sự hình thành hắc tố. Mặc dù cái ROR nó không là một cái thụ thể hormone đáng tin cậy, nhưng mà về lý thuyết thì nó có thể, melatonin có thể là điều hòa cái sự hình thành hắc tố thông qua dòng thác tín hiệu và trong qua hoạt động của tín hiệu ROR. Thứ ba đó là trong một số nghiên cứu trên chuột đồng Siberia thì người ta nhận thấy là cái hoạt động ức chế hình thành hắc tố của melatonin có thể là do có sự đối kháng với lại sự tạo sắc tố của hormone alpha MSH. Ngoài ra còn hai cơ chế nữa mà người ta mới phát hiện gần đây. Thứ nhất đó là cơ chế điều hòa quá trình hình thành hắc tố của melatonin thông qua thụ thể NRF2 và PI3K-AKT. Thì khi melatonin nó kích thích các cái gen này thì nó sẽ làm giảm cái sự tổng hợp của các cái enzyme tyrosinase TRP1, TRP2. Đây là các enzyme quan trọng trong quá trình tổng hợp melanin, và do đó nó cũng làm giảm sự tổng hợp melanin luôn. Cơ chế thứ hai đó là nó sẽ điều hòa quá trình hình thành hắc tố thông qua các cái gen BMA1 và PER1. Đây là các cái gen đồng hồ sinh học ngoại vi, thì nó cũng tương tự, nó cũng sẽ ức chế tyrosinase, TRP1 và TRP2 và dẫn đến giảm sự tổng hợp melanin. Về nội dung thứ hai, lợi ích của melatonin trong chăm sóc da thẩm mỹ, thì trong chăm sóc da thẩm mỹ chủ yếu em sẽ đề cập đến cái lợi ích của melatonin trong việc điều trị và dự phòng cái quá trình lão hóa của da. Thì em sẽ trình bày hai nội dung. Thứ nhất là tổng quan về quá trình lão hóa da, thứ hai là vai trò của melatonin trong điều trị lão hóa da. Thứ nhất là tổng quan về quá trình lão hóa da. Đầu tiên em sẽ bàn đến quá trình sự lão hóa da sinh lý, tức là sự lão hóa da tự nhiên của con người mà không có yếu tố nào tác động hết. Thì người ta nhận thấy nó có 3 yếu tố liên quan. Thứ nhất đó là nhịp sinh học, nội tiết mất cân bằng. Thứ hai đó là sự suy giảm nội tiết tố. Thứ ba đó là do thay đổi các biểu hiện của gen do tuổi tác. Sự lão hóa da sinh lý thì nó
cụ thể hơn về những cái đó thì ta thấy là nó có ảnh hưởng đến các peptide có nguồn gốc từ POMC và cả chính POMC và các chất chủ vận thụ thể melanocortin 1 và melanocortin 2. Ngoài ra thì người ta đã nghiên cứu thấy được rất là nhiều gen nó có liên quan đến quá trình lão hóa, sự hình thành các cái nếp nhăn ở trên khuôn mặt. Thì ở đây em có liệt kê ở đây. Ngoài ra là các cơ chế biểu sinh epigenetic nó cũng liên quan đến việc điều chỉnh trực tiếp cân bằng nội môi và tạo của da lão hóa. Cơ chế biểu sinh đó là cơ chế mà do cái gen nó thay đổi cái sự biểu hiện, tức là sự thay đổi về mặt chức năng của gen, chứ nó không phải là do cái gen nó bị đột biến, bị thay đổi về cấu trúc. Sự lão hóa sinh lý thì ngoài ra thì người ta thấy tế bào da bị lão hóa hoạt động mạnh và tiết ra nhiều loại cytokine gây viêm, chemokine, protea và các yếu tố tăng trưởng. Người ta gọi chung cái này nó là kiểu hình bài tiết liên quan đến lão hóa. Cái hoạt động miễn dịch ở da, tế bào da bị lão hóa nó cũng sẽ bị suy giảm và dẫn đến là giảm khả năng bảo vệ và thích ứng miễn dịch của da. Và tổng hợp lại thì người ta thấy những cái rối loạn tế bào chính ở da gây ra sự lão hóa đó là hiện tượng viêm và stress oxy hóa. Thì điều này nó giải thích tại sao melatonin nó là một cái nó hiệu quả nó rất là lớn trong quá trình ngăn chặn lão hóa da sinh lý. Tiếp theo em muốn là bàn luận thêm về vai trò của ti thể đối với sự lão hóa và sinh lý, bởi vì melatonin với ti thể như em đã nói nó là hai cái khái niệm gắn chặt với nhau. Thì sự rối loạn chức năng ti thể nó có liên quan mật tiếp đến tình trạng lão hóa, do nó tạo ra nhiều gốc tự do oxy hóa, nó làm giảm khả năng oxy hóa và bảo vệ chống oxy hóa, làm giảm quá trình oxy hóa phosphorin hóa, làm giảm hoạt động sản xuất ATP và tăng cường quá trình chết tế bào. Rồi mới nãy mình đã bàn xong về sự lão hóa da do sinh lý, thì bây giờ sẽ là đến sự lão hóa da do môi trường. Thì có hai yếu tố chính mà gây ra lão hóa da do môi trường. Thứ nhất đó là tia cực tím và thứ hai đó là các cái chất ô nhiễm ở trong môi trường. Thì người ta nhận thấy là sự tiếp xúc lâu dài của da với những yếu tố này nó sẽ kích thích sản sinh ra các gốc tự do oxy hóa và các gốc tự do nitơ hóa và gây ra stress oxy hóa. Cuối cùng thì nó sẽ làm giảm chức năng hàng rào biểu bì và thay đổi hệ vi sinh trên da, dẫn đến là gây ra nhiều bệnh lý ở da. Đi sâu hơn thì nó sẽ thấy là tia UV. Yếu tố đầu tiên là tia UV. Thì tia UV nó có 3 nhóm chính, đó là UVA, UVB và UVC. Nhưng mà may mắn là tia UVC nó đã hấp thụ được hầu hết nhờ tầng ozone. Các cái bước sóng của UVA và UVB thì nó đều có thể gây lão hóa da do hai cơ chế chính. Hai cơ chế chính là do mất cân bằng trong sản xuất các ROS, RNS và gây tổn thương ADN trực tiếp. Nói sâu hơn về tia UVA. Tia UVA thì nó chiếm hơn 80% tổng lượng tia UV chiếu xạ hàng ngày và nó có khả năng xâm nhập sâu hơn 5 đến 10 lần vào chung bì lưới, bởi vì cái tổn thương của UVA chủ yếu là ở chất nền ngoại bào và nó nặng nề hơn rất là nhiều so với tia UVB. Cơ chế gây lão hóa của tia UVA thì nó rất là nhiều cơ chế, nhưng nhìn chung là nó sẽ làm gia tăng sản xuất các cái enzyme mà có khả năng gây phân hủy các cái thành phần cấu tạo nên chất nền ngoại bào, ví dụ như là collagen, procollagen, proteolycan, glycosaminoglycan và hyaluronan. Và bên cạnh đó thì nó có khả năng là tạo ra quá nhiều các cái gốc tự do oxy hóa và nitro hóa và dẫn đến là phá vỡ ADN nhân và ti thể. Vậy thì tổng hợp lại thì tia UVA thì nó có khả năng là gây lão hóa, gây tổn thương chất nền ngoại bào, gây ra các biểu hiện như nếp nhăn, các cái vết chân chim, và ngoài ra thì nó có khả năng gây đột biến gen và gây ung thư da nữa. Tia UVB thì nó chỉ có thể xâm nhập vào lớp biểu bì, nhưng về mặt sinh học thì nó hoạt động mạnh hơn cái tia UVA. Nó được hấp thu cả bởi ADN và ARN trực tiếp và gây ra hình thành của CBD và các sản phẩm hóa học khác trong tế bào sừng. Ngoài ra thì nó có thể gây tổn thương ADN, gây đột biến các cái gen, đặc biệt phải kể đến là gen P53 là một cái gen điều hòa quá trình chết theo tế bào theo chương trình. Thì bởi vậy nhìn chung là tia UVB nó sẽ có khả năng mà gây đột biến gen thì mạnh hơn tia UVA. Tuy nhiên là nó tác động nông hơn, bởi vì nó sẽ ít gây ảnh hưởng đến chất nền ngoại bào hơn. Ngoài ra là sự lão hóa da do môi trường thì ta nhận thấy là các chất ô nhiễm trong không khí có thể làm thay đổi cân bằng nội môi của da và có liên quan đến lão hóa da và bệnh lý khác.
Các chất ô nhiễm trong không khí, các chất ô nhiễm hữu cơ khó phân hủy và kim loại nặng thì có thể gây rối loạn nội tiết. Ozone từ khói và vật chất dạng hạt tiếp xúc với da có khả năng kích thích sản sinh ga ROS và tạo ra stress oxy hóa. Các hạt siêu mịn có kích thước dưới 0.1 micromet có thể xâm nhập vào các mô khu trú trong ti thể, gây tổn thương ti thể và quá trình oxy hóa. Ngoài ra thì quá trình ô nhiễm ánh sáng mãn tính trên da, cụ thể gần đây mình thấy hay đề cập là ánh sáng xanh đó, thì nó có thể làm trầm trọng thêm tình trạng lão hóa da do tia UV. Bây giờ anh sẽ bàn đến lợi ích của melatonin trong điều trị lão hóa da. Trước hết là tình trạng lão hóa da do ánh sáng thông qua hai cơ chế. Cơ chế thứ nhất là melatonin nó có khả năng thu dọn gốc tự do và chống oxy hóa mạnh mẽ. Cơ chế trực tiếp là nó sẽ vô hiệu hóa ROS bằng cách cho điện tử và RNS bằng cách phản ứng nitrosin hóa. Nó sẽ ngăn chặn hình thành các gốc tự do bằng cách khử gốc anion superoxide O2. Cơ chế gián tiếp thì nó thông qua các cơ chế. Thứ nhất là nó kích hoạt MT1 và MT2 thì nó sẽ điều chỉnh sự biểu hiện của các gen chống oxy hóa. Thứ hai đó là trong một số nghiên cứu ở nguyên bào sợi da người bình thường và tiểu đường thì melatonin nó kích thích SOD catalase và glutathione peroxidase và thúc đẩy sản xuất glutathione. Đây tất cả đều là những cái enzyme chống oxy hóa. Ngoài ra thì nó có kích thích cái biểu hiện của NRF2 và chuyển dịch của nó vào nhân. Và cái gen này á, thì nó cái protein này nó có vai trò ý nghĩa là nó sẽ thúc đẩy tổng sự phiên mã và tổng hợp của các enzyme chống oxy hóa và dẫn đến là nó sẽ bảo vệ sự phát triển của tóc trên da đầu, chống lại tác hại của oxy hóa. Em sẽ muốn phân tích một số lợi thế của melatonin khi so sánh với các chất chống oxy hóa khác. Thứ nhất là lợi thế về vị trí của melatonin, là bởi vì nó nằm ngay tại ti thể cho nên nó làm tăng khả năng loại bỏ ngay lập tức các gốc tự do độc hại được hình thành rất nhiều trong ti thể. Thứ hai là các cái gốc tự do có hại nhất như gốc hydroxin và gốc peroxynitrate thì người ta nhận thấy nó không bị phân hủy bởi các enzyme mà nó phải bởi một cái chất thu dọn trực tiếp có hiệu quả như melatonin. Thứ ba là melatonin nó không chỉ bản thân nó có khả năng chống oxy hóa mạnh mà tất cả các cái chất chuyển hóa của nó cũng là chất chống oxy hóa luôn. Thứ tư đó là sự tương tác của melatonin và NAS. NAS là một cái chất chuyển hóa của nó trong cơ thể, nó cũng sẽ khuếch đại mạnh mẽ hơn quá trình giải độc. Ngoài ra thì khi mà so sánh với các chất chống oxy hóa cổ điển khác mà nó được nghiên cứu rất là nhiều như vitamin C, vitamin E thì chỉ loại bỏ một gốc duy nhất thì cái chất melatonin nó có khả năng khử được nhiều gốc độc hại hơn so với các chất chống oxy hóa cổ điển này. Cơ chế thứ hai của melatonin trong lão hóa da do ánh sáng là nó giúp ngăn chặn tổn thương tế bào. Ở đây thì có ngăn chặn 3 cái tổn thương. Thứ nhất là trên lipid, nó có khả năng xuyên qua màng tế bào và làm giảm quá trình peroxy hóa lipid do tia UV gây ra. Thứ ba là ADN và ti thể, thì nó có rất là nhiều cơ chế nhưng nhìn chung là nó sẽ bảo vệ ADN và ti thể chống lại cái sự tổn thương phá hủy ADN và ti thể. Ngoài ra thì collagen thì nó sẽ làm giảm biểu hiện của MMP1 và là một cái enzyme mà gây phân giải cái chất nền ngoại bào rất là mạnh ở các cái tế bào và tăng cái sự biểu hiện của collagen 17 trong tế bào sừng HCAS khi tiếp xúc với UVB. Đó là thứ hai, đó là lợi ích của melatonin trong lão hóa da do ô nhiễm môi trường. Thì ta sẽ thấy là các chất ô nhiễm không khí nó thúc đẩy rối loạn ti thể và tổn thương oxy hóa do tạo quá nhiều cái ROS dẫn đến lão hóa da sớm và ung thư da. Thì nồng độ cao của melatonin trong ti thể nó có thể làm giảm tổn thương oxy hóa, duy trì quá trình hô hấp của ti thể, hạn chế quá trình chết tế bào liên quan đến ti thể và tăng cường khả năng của màng ti thể sản xuất ATP, điều chỉnh các quá trình sinh học của ti thể và loại bỏ các ti thể bị hư hỏng. Người ta thấy là melatonin nó có liên quan đến SOD1, một gen có thể được kích thích bởi melatonin đóng vai trò quan trọng trong quá trình lão hóa da sớm liên quan đến ô nhiễm, bởi vì nó có thể làm giảm matrix metalloproteinase 1 và matrix metalloproteinase 3 là những chất có liên quan đến sự phân hủy collagen và nó có thể làm giảm phản ứng viêm thông qua ức chế tín hiệu NF-κB. Khi người ta nghiên cứu việc sử dụng một cái loại kem có chứa melatonin, carnosine và chiết xuất hexisum
Italicum trên mẫu da tiếp xúc với hỗn hợp hydrocarbon thơm đa vòng và kim loại nặng thì nó đã làm giảm kích ứng và các cái tổn thương da. Ngoài ra thì cuối cùng em nói là lợi ích có thể có của melatonin trong điều chỉnh sự lão hóa da tự nhiên. Ở đây dùng từ có thể bởi vì người ta chưa có biết được cái cơ chế cụ thể của nó như thế nào. Nhưng mà người ta nhận thấy là với tuổi tác ngày càng cao thì khả năng sản xuất melatonin của da cũng như các cái chất chống oxy hóa chính tác động trực tiếp và gián tiếp nó sẽ giảm đi. Nồng độ melatonin thì người ta cũng thấy nó sẽ giảm đi theo tuổi tác, kèm theo các cái rối loạn về điều hòa nhịp sinh học, ví dụ như là mất ngủ. Thì sự sụt giảm phụ thuộc vào tuổi tác của các thụ thể MT1 người ta đã tìm thấy trong các nguyên bào sợi ở những cái người lớn tuổi. Thì người ta tổng hợp lại, người ta nhận thấy là sự việc giảm các thụ thể MT1 cùng với sự giảm melatonin dẫn đến tăng tổn thương tế bào da và các biểu hiện lão hóa da nó ngày càng rõ ràng hơn. Dựa trên những dữ kiện này thì người ta thấy sử dụng melatonin là một cái chiến lược chống lão hóa rất là tốt. Đây là một cái sơ đồ mà em tổng hợp lại cái cơ chế gây lão hóa da của melatonin. Thì ta thấy melatonin nó tác động vào thụ thể SOT1 thì nó sẽ gây kích thích NRF2. Cái này là một cái protein tốt, nó sẽ gây ức chế ROS, kích thích tạo ra cái enzyme ức chế ROS, và nó sẽ có các vai trò như là ức chế NF-kappa B, ngăn chặn nó gây ra các cái stress oxy hóa, lão hóa tế bào, và cũng điều hòa chu kỳ tế bào, làm giảm cái sự chết tế bào theo chương trình, dẫn đến là ngăn chặn lại quá trình lão hóa da. Và việc ức chế ROS thì nó cũng sẽ gây làm giảm các cái tổn thương ADN và dẫn đến giảm nguy cơ bị ung thư da. Về tình hình nghiên cứu của chuyên đề thì em xin phép dựa theo các cái mục tiêu của chuyên đề thì em sẽ xin phép trình 2 nghiên cứu về lợi ích của melatonin trong chăm sóc da thẩm mỹ, 2 nghiên cứu về lợi ích của melatonin trong điều trị bệnh lý da thẩm mỹ và một báo cáo cao lâm sàng liên quan đến chủ đề. Nghiên cứu thứ nhất đó là hiệu quả chống lão hóa của kem dưỡng da ban ngày và ban đêm dựa trên melatonin. Này là một thử nghiệm ngẫu nhiên tách mặt một người đánh giá. Thì mục đích của nó chủ yếu thì em nêu mục tiêu và cái kết luận của em. Dạ. Mục đích của nghiên cứu này là đánh giá hiệu quả của một loại kem với thành phần chính là melatonin trong điều trị lão hóa da. Thì kết luận thì ở những cái người phụ nữ bị lão hóa da thì kem bôi chứa melatonin cải thiện đáng kể độ săn chắc của da và dưỡng ẩm cho da, và với việc làm giảm đáng kể độ thô ráp da, hỗ trợ tác dụng chống lão hóa của việc bôi melatonin tại chỗ. Thì ở đây thì thấy là một cái sơ đồ thể hiện các cái chỉ số về lão hóa da thì nó đã được cải thiện sau khi quá trình sử dụng sản phẩm. Thì ở đường màu đen là giá trị ban đầu, đường màu đỏ là 1 tháng sau sử dụng, đường màu xanh lá cây là 2 tháng sau khi dùng, và đường màu xanh dương là 3 tháng sau khi dùng sản phẩm bôi. Thì thấy các chỉ số nó đều đã cải thiện dần dần. Đây là cái hình ảnh về đối tượng nghiên cứu. Thì ở A là nền da ban đầu, B là 3 tháng sau khi điều trị tích cực, sản phẩm được bôi nửa mặt trái. Còn đối tượng 2C đó là nền da ban đầu, còn D là sau 3 tháng điều trị tích cực, sau sản phẩm được bôi trên nửa mặt phải. Nghiên cứu thứ hai đó là bằng chứng lâm sàng về hiệu quả và độ an toàn của serum nền dầu bôi ban đêm chống lão hóa 3 trong 1 mới chứa melatonin, bakuchiol và ascorbin tetraisopamitat. 103 phụ nữ được điều trị từ 28 đến 84 ngày. Mục tiêu nó là đánh giá cái hiệu quả chống lão hóa và độ an toàn của cái sản phẩm serum này trên mọi loại da. Cái kết luận thì người ta thấy là cái sản phẩm này có tác dụng chống lão hóa lâm sàng đáng kể khi áp dụng 1 lần mỗi ngày mà được dung nạp tốt. Đây là cái hình ảnh nếp nhăn vào ngày đầu tiên, vào ngày thứ 84 thì người ta thấy nó cải thiện rất là nhiều. Và đây cũng tương tự, đây là cái hình ảnh chụp nếp nhăn của một cái đối tượng nghiên cứu. Nghiên cứu thứ 3 đó là melatonin và màng nano vitamin C điều trị bệnh rụng tóc do nội tiết tố nam. Thì mục tiêu là người ta cũng thử nghiệm cái dạng melatonin, dạng kết hợp trong cái màng nano vitamin C này trong điều trị bệnh rụng tóc với nội tiết tố nam. Thì người ta thấy kết quả là cái sự cải thiện sau quá trình điều trị. Thì ở đây người ta có chia, ngoài cái chuyện đánh giá đó, người ta còn chia ra làm 2 nhóm. Thì nhóm 1 đó là sử dụng dạng dung dịch, nhóm 2 thì sử dụng cái sản phẩm nghiên cứu. Thì người ta thấy cái sản phẩm nghiên cứu với công thức bào chế nó hiệu quả hơn rất là nhiều so với lại cái dạng dung dịch thông thường.
Đây là cũng nhóm 1, nhóm 2 tương tự vậy. Thì ta thấy nhóm 1 thì không như cái đường kính của sợi tóc không có cải thiện gì hết. Còn nhóm 2 thì người ta thấy đường kính của sợi tóc cải thiện rất là nhiều. Nghiên cứu thứ tư thì vai trò của melatonin bôi và uống trong quản lý bệnh nhân nám. Thì phương pháp thì người ta sử dụng cái melatonin dạng một đơn chỉ dạng bôi, dạng kết hợp với kem chống nắng hoặc là kết hợp với dạng uống trong quản lý bệnh nhân nám, và lấy hydroquinone là một cái liệu pháp tiêu chuẩn để so sánh. Thì kết quả thì sau quá trình điều trị 90 ngày thì người ta thấy là tất cả bệnh nhân nám đều cho thấy điểm maxi giảm đáng kể ở các mức độ khác nhau. Ngoài ra thì các cái nồng độ của các cái malondialdehyde trong huyết tương đã giảm và nồng độ glutathione trong huyết tương tăng lên ở các mức độ khác nhau sau 90 ngày điều trị. Báo cáo cao lâm sàng đó là báo cáo kem melatonin kết hợp để ngăn ngừa và điều trị viêm da do xạ trị. Thì viêm da trong báo cáo này người ta mô tả là việc sử dụng melatonin trong kem Biller, một cái sản phẩm nghiên cứu ở một đội phụ nữ 46 tuổi đã trải qua phẫu thuật và xạ trị. Thì người ta thấy là trong vòng người bệnh nhân không gặp tác dụng phụ nào về việc sử dụng công thức, cái sự viêm da do bức xạ nó đã không xuất hiện tại vị trí được chiếu xạ trong vòng khoảng 1 tuần sau đợt chiếu xạ cuối cùng. Thì sau đó thì ban đỏ nhẹ nó bắt đầu xuất hiện, nhưng mà sau khi điều trị tiếp tục 3 tuần nữa thì người ta cũng đã điều trị thành công cái ban đỏ đó. Vậy kết luận chuyên đề của em gồm 3 ý. Thứ nhất là melatonin là một chất chống oxy hóa mạnh mẽ, có nhiều lợi ích trong điều trị và chăm sóc da thẩm mỹ, giúp điều trị và hỗ trợ trong nhiều vấn đề về da thẩm mỹ như tình trạng lão hóa da, tổn thương da do ánh sáng và các yếu tố khác, các bệnh lý sắc tố da, rụng tóc do nội tiết tố nam, viêm da cơ địa, cũng như là ảnh hưởng tích cực đến sự lành thương và khôi phục hàng rào bảo vệ da. Tuy nhiên có hạn chế là các cái dữ liệu nghiên cứu về melatonin trong lĩnh vực thẩm mỹ da vẫn còn ít và đa số là trong ống nghiệm hoặc là trên mô hình, cũng như cái khả năng phân bố thuốc và khả năng hấp thu toàn thân của melatonin trong khi điều trị tại chỗ là những vấn đề còn tồn tại. Kiến nghị của em đó là cần nghiên cứu và thử nghiệm lâm sàng các cái sản phẩm chứa melatonin trên da người hơn, và cũng như phát triển các dạng bào chế mới hơn của melatonin trên da. Video đến đây đã kết thúc. Nếu các bạn và các anh chị thấy hay, xin cho mình một like và đăng ký kênh để có thể cập nhật các video tiếp theo một cách sớm nhất. Giờ xin chào và hẹn gặp lại các anh chị và các bạn ở những video tiếp theo nhé.